Sau ồn ào sượt, thả thính sượt, bạn diễn, Bảo Thanh lại gặp rắc rối về hình ảnh không chỉ có sượt, sống chung với mẹ chồng sượt, và sượt, người phán xử sượt. Nhiều phim Việt đã làm mưa làm gió trên màn ảnh nhỏ khiến người xem mất ăn mất ngủ. Thành công từ những bộ phim này đã giúp cho không ít nghệ sĩ thăng hoa, trở thành diễn viên nổi tiếng in dấu trong lòng khán giả Việt. Mời độc giả cùng ôn lại kỷ niệm với loạt bài về 10 bộ phim Việt ấn tượng nhất trong 20 năm qua và các gương mặt gắn liền với nó. Trong lễ trao giải VTV Awards 2017 tối ngày mùng 7 tháng 9, Bảo Thanh của phim Sống chung với mẹ chồng vinh dự nhận giải nữ diễn viên truyền hình được yêu thích nhất. Cô vượt qua nhiều đồng nghiệp xuất sắc khác như Nhã Phương, nghệ sĩ Kim Oanh để giành chiến thắng ở giải thưởng quan trọng. Niềm vui nhân đôi khi người chia sẻ hạnh phúc ấy với cô, không ai khác là ông xã. Sau đêm trao giải, Bảo Thanh dành tặng ông xã nụ hôn ngọt ngào khi cả hai đi trên phố. Nói về giải thưởng đầu tiên tại giải VTV, đồng thời không ngại nhắc tới nụ hôn nơi công cộng, Bảo Thanh đã có những chia sẻ rất cởi mở. Clip Bảo Thanh chia sẻ sau khi nhận giải nữ diễn viên truyền hình được yêu thích tại VTV Awards 2017, lần đầu tiên nhận giải thưởng nữ diễn viên truyền hình được yêu thích nhất, cảm xúc của chị ra sao? Tôi hạnh phúc lắm, giống như trẻ con khi háo hức làm một việc mà nó thích, cuối cùng lại được người lớn khen ngợi thì dĩ nhiên phải vui sướng rồi. Cho đến giờ phút này, tôi vẫn rất hồi hộp. Tôi không nghĩ trong bao nhiêu gương mặt sượt, hot sượt đến như thế mà mình vẫn có thể có cơ hội được giải thưởng này. Đây là một động lực to lớn mà khán giả đã dành tặng tôi. Có lẽ năm nay là một năm may mắn đối với tôi. Thực ra trong top 5, ai cũng là người xứng đáng, cũng đều có cơ hội như nhau để được giải thưởng này. May mắn đã nghiêng về mình nên qua đây Bảo Thanh cũng xin gửi lời cảm ơn tới khán giả, những người hâm mộ đã luôn đồng hành, theo dõi và ủng hộ Bảo Thanh. Nghệ sĩ chúng tôi dốc hết ruột gan để cống hiến cho khán giả những vai diễn mà lại được đón nhận và yêu quý như vậy thì còn gì hạnh phúc hơn được nữa. Người đầu tiên chị nghĩ tới khi nhận giải thưởng này là ai? Đó chính là gia đình của tôi. Tình cảm dành cho ông xã của Bảo Thanh khiến nhiều người chú ý. Có người coi đó là chuyện bình thường nhưng cũng có người cho rằng chị thể hiện quá mức để được chú ý. Đặc biệt là mới đây, dân mạng đã chia sẻ hình ảnh chị hôn ông xã trên phố sau khi ra về từ lễ trao giải VTV Awards. Chị nghĩ sao về điều này? Chuyện tình cảm riêng tư của chúng tôi mà cũng thành chủ đề tranh cãi được ư? Tôi nghĩ một cái hôn hay chỉnh váy cho vợ là chuyện nhỏ mà bất cứ ông chồng nào yêu vợ cũng có thể làm được. Tôi không phải loại người thích gây sự chú ý đến thế. Chỉ là những hành động thường ngày của chúng tôi chẳng may lọt vào ống kính thôi mà. Có rất nhiều người đưa ra câu hỏi với tôi về chuyện đời tư. Tôi trả lời thì lại bảo khoe khoang, không trả lời thì kêu chảnh. Biết làm sao cho vừa lòng đây. Mà vốn dĩ những chuyện tế nhị trong gia đình tôi chỉ muốn giữ cho riêng tôi. Ai không thích thì đó là việc của họ. Tôi không quan tâm lắm. Ông xã đóng vai trò như thế nào trong sự nghiệp của chị? Anh Thắng là người đã đi cùng với tôi trong suốt thời gian làm nghề không hề ngắn. Anh luôn yêu thương và ở bên tôi dù tôi đang ở bất cứ đâu. Có thể anh không lên báo, không xuất hiện trên truyền hình, sân khấu nhưng lại là hậu phương, chỗ dựa vững chắc nhất để tôi có thể hết lòng với nghệ thuật. Anh Thắng luôn ủng hộ tôi làm nghề, đó là điều tôi rất trân trọng. Chúng tôi đã yêu nhau 8 năm và lấy nhau được 6 năm, nhưng tình cảm và cách anh đối xử với tôi vẫn luôn luôn như ngày đầu. Bí quyết giữ hạnh phúc gia đình của chị và ông xã. Sống đơn giản và thẳng thắn với nhau, yêu thương và trân trọng nhau, thông cảm và chia sẻ tất cả mọi thứ. Cùng nhau bù lấp những điều mà mỗi người còn thiếu và cùng vun đắp cho gia đình. Chị có thể chia sẻ kế hoạch sắp tới sau khi nhận giải thưởng nữ diễn viên truyền hình được yêu thích. Tôi chuẩn bị vào Sài Gòn để thực hiện một dự án phim mới sau phim Sượt, Sống chung với mẹ chồng Sượt. Một Bảo Thanh trong Sượt, Sống chung với mẹ chồng Sượt và một Bảo Thanh ngoài đời khác nhau như thế nào? Ngoài đời tôi là người sống chân thành, biết điều và luôn hết lòng với gia đình, bạn bè. Cuộc sống của chị có gì thay đổi sau thành công của hai bộ phim truyền hình Sượt, Sống chung với mẹ chồng Sượt và Sượt, Người phán xử Sượt? Sau khi hai bộ phim lên sóng, cuộc sống của tôi có chút xáo trộn. Tôi nhận được nhiều sự quan tâm và yêu mến của khán giả dành cho mình. Về công việc cũng có thay đổi vì tôi bận hơn, đi làm nhiều hơn, ra đường cũng bị chú ý nhiều hơn vì khán giả quan tâm tới mình quá nhiều nên đôi khi hơi ngại, nhưng công việc nào hầu như cũng thuận lợi. Một diễn viên phải đi diễn xa nhà nhiều tháng không hề đơn giản, nhất là với một người phụ nữ đã có gia đình. Chị xử lý ra sao khi sắp tới phải vào Nam quay phim? Tôi lên kế hoạch nghỉ đan xe nên ông xã sẽ bay ra bay vào thường xuyên. Nhiều